Tonle Sap Lake, the largest lake in Southeast Asia. And we're now on final approach from Ho Chi Minh City via Vietnam Airlines going to Siem Reap. It's much wine. Oh, there's the airport. Yep. So these are the houses in the rivers in Cambodia. Get the view of Tonle Sap from above. Makaumos kagad. Mas nga lang. O nga, wala ka naman. Wala. That's Siem Reap. Thưa quý khách, máy bay của chúng ta đã hạ cánh trong giây lát. Một lần nữa quý khách lưu ý kiểm tra lại giờ an toàn và chặt, dịch thẳng lên ghế và các bàn ăn phía trước. Xin cảm ơn. Flight will be landing shortly. Cabin crew be seated for landing. Once again, we remind you to fasten your seatbelt. Put your seat back upright and secure the tray table in front of you. Thank you. Another that's Germany. Fancy. Passenger remain seated and fasten seatbelt. Yep, there. Temple. See, it's like Thailand temple. Very similar. Mahayana Buddhism. That's Hindu. Angkor was built by Jayavarman III, I think. Makakita nga roads. From diba? Parang nasa ano tayo, Mindanao. Nasa mga Tinoto. Ayan. Ayan lang yung main road. Oo nga. Ayan, no? Parang temple ng Bangkok. Hindi ba yung temple nila parang sa Thailand, di ba? Now landing at Siem Reap International Airport. Oh, rough landing, huh? There's our Siem Reap International Airport. See? There it is. Short long things too. Yep.
Okay. Quý khách, máy bay của chúng ta vừa hạ cánh xuống Siem. Bây giờ là 6 giờ 15 phút chiều giờ địa phương. Nhiệt độ bên ngoài là 36 độ C. Quý khách vui lòng ngồi yên tại chỗ với dây an toàn được cài chặt cho đến khi đèn hiệu cài dây an toàn được tắt. Now signing out. Một lần nữa vì an toàn của chuyến bay, quý khách lưu ý không sử dụng điện thoại di động.